Ta xuyên không chảm thần, thành danh 7 đêm cùng lớp. Để Triệu Không Thành không chém ra nhát kiếm rất ngầu đó, ta trực tiếp biến thân Đế Hoàng Khải Giáp thành đại diện linh giới. Mà ta chỉ cần liên tục phong ấn thần linh là có thể liên tục trở nên mạnh hơn. Đã là trụ đá trấn áp cấm khu, vậy thì trong phong mà thiếp lao ăn ở. Cậu vừa nãy không phải nói tối thượng sao? Đế Hoàng Khải Giáp tối thượng, hợp thể khôi giáp. Khoan đã, các cậu có ngửi thấy mùi bốc nào không? Giống như là có thứ gì đó bị thối vậy. Lúc này, một mùi hôi thối bao trùm khắp nơi. Tiếng bước chân cũng vang lên từ bốn phía. Rất trầm đục, không giống tiếng bước chân của người bình thường. 10 phần thì 12 phần bất thường. Tại sao quỷ diện nhân lại chủ động chạy ra ngoài vậy? Nhanh chạy đi! Tưởng Thiến giật mình, theo bản năng đuổi theo hai người kia, chạy về phía sau. Thiếu vẫn chưa hiểu tại sao phải chạy, bị thôi thúc bởi sự tò mò. Anh không nhịn được liếc nhìn ra phía sau. Dưới ánh trăng xuất hiện 3 bóng người, sắc mặt chúng dữ tợn đáng sợ. Quái vật chết tiệt! Anh! Ngã tư, Trình Thập Tam không chút do dự, trực tiếp rẽ vào trong. Ai ngờ một bên đột nhiên xuất hiện 2 tên quỷ diện nhân, lại từ bỏ con đường truy đuổi nhiều người hơn, ngược lại truy đuổi Trình Thập Tam. Chuyện gì xảy ra vậy? Trình Thập Tam trong lòng vạn phần không hiểu. Không phải, quỷ diện nhân tuy chỉ là sinh vật thần thoại của Trảm Kình, nhưng chỉ số ích của chúng không thấp mới đúng. Tại sao lại từ bỏ con đường truy người đông hơn, lại đúng lúc truy đuổi huyết mạch ngũ hành của ta? Sau khi trải qua khóa huấn luyện đứng trụ ban ngày, huyết mạch ngũ hành trong cơ thể Thành Thập Tam đã được kích hoạt bước đầu. Kiếp trước có một câu nói rằng huyết mạch ngũ hành có sức hấp dẫn tuyệt đối với dị năng thú, chẳng lẽ cũng có tác dụng với sinh vật thần hóa sao? Các người đều coi ta như bánh bao thơm phải không? Vậy thì đừng trách ta. Tuy Thành Thập Tam chỉ học tập với Thần Sơn lão giả một ngày, bản thân thực lực kém xa quỷ diện nhân, nhưng đừng quên anh ta sở hữu huyết mạch ngũ hành thuần khiết nhất. Trò chơi chính thức bắt đầu. Ngay lúc này, ta không phục. Bên cạnh truyền đến một tiếng gầm thét, chính là giọng của Lâm Thất Dạ. Chân trời hạ xuống một luồng ánh sáng vàng rực rỡ, soi sáng màn đêm, tựa như giữa ban ngày. Tôi cũng không thể tụt lại phía sau. Giáp Đế Hoàng hợp thể. Giây phút này, không gian thời gian xung quanh dường như ngừng lại. Bên ngoài trái đất, dải ngân hà tựa như một bức tranh vĩ đại vô song, từ từ mở ra, chiếu sáng toàn bộ bóng tối vô biên. Những điểm sáng vàng bắt đầu lấp lánh quanh hố đen. Các điểm sáng hội tụ thành hình, đôi mắt màu vàng rực rỡ từ từ mở ra, tựa như 2 ngọn đèn vàng thắp sáng trong đêm đen. Vô số tinh vân hội tụ nơi đây. Đôi mắt vàng nhìn xuống phía dưới xuyên qua hàng tỷ năm ánh sáng. Sau khi nhìn chăm chú vào hành tinh xanh bị bao phủ bởi sương mù, đôi mắt vàng rực rỡ từ từ khép lại. Vũ trụ lại trở về với sự tĩnh lặng. Thiên thần Mi đến ca đến nên đứng sừng sững trên mặt trăng, hai mắt nhắm nghiền, như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Trên gương mặt trắng nõn thánh khiết ấy, một giọt mồ hôi trong suốt đã tố cáo cô ta. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Ý thức của vũ trụ phương này lẽ ra đã sớm rơi vào trạng thái hỗn loạn mới đúng. Anh ta không phải là ý thức vũ trụ của thế giới phương này, tại sao lại xuất hiện ở đây? Lúc này hệ mặt trời dường như nhận được một mệnh lệnh nào đó, điên cuồng hấp thụ năng lượng của các ngôi sao xung quanh, biến thành một con rồng vàng vô trưởng, lao xuống hướng về hành tinh xanh lam kia, chui vào trong thành thể 3. Trong nháy mắt, ánh sáng vàng bao phủ, xung quanh tỏa ra hào quang rực rỡ. Thời gian trở lại bình thường. Một trong những quỷ diện nhân còn định thừa cơ đánh lén, chưa kịp chạm vào thành 13 đã bị năng lượng tỏa ra nghiền nát. Thành 13 mặc Đế Hoàng khôi giáp xuất hiện trước mặt quỷ diện nhân. Nhìn thấy đồng bọn chết thảm, quỷ diện nhân lập tức quay người định bỏ chạy. Tốc độ của ngươi thật sự quá chậm. Làm xong tất cả những việc này, Trình Thị quay đầu nhìn lại, xuyên qua con hẻm bị đánh thủng, nhìn thấy Lâm Thất Diệp đang dựa vào bức tường đối diện. Lâm Thất Dạ đã kết thúc trận chiến, ngồi trên mặt đất với vẻ khá thảm hại, thở hổn hển và khóc nức nở. Đó là rồng gì vậy? Thật là rồng. Tôi vừa mới nhìn thấy một đôi mắt màu vàng. Con cột sáng bằng kia là sao vậy? Ai chụp được rồi gửi cho tôi. Đây chính là tin tức lớn đấy. Được, các người tiến hỏa lén lút sao không dẫn theo tôi? Hình như khói long rơi xuống một nơi nào đó ở khu phố cổ rồi. Biết đâu lại có kho báu, xông lên nào. Vô số lời nói tương tự như vậy. Trên con phố không một bóng người. 5 bóng người khoác áo choàng đen lặng lẽ xuất hiện. Ngô Tương Nam nhìn về phía xa. Dù cách xa như vậy, anh vẫn có thể cảm nhận được sức ép mạnh mẽ từ phía đối phương. Ngũ Trảo Kim Long, đó không phải là biểu tượng của đại hạ thời cổ đại sao? Chẳng lẽ là thần minh của đại hạ ta? Hồng Anh đứng bên cạnh, lẩm bẩm nói. Không ai biết câu trả lời cho câu hỏi này. Mà ở một bên khác, tại một nhà máy bỏ hoang nào đó, Trần Mục cũng cầm vũ khí sắc bén trong tay, ánh mắt sắc lạnh. Ngũ phẩm thiên tài, lần sau tuyệt đối sẽ không để người chạy thoát. Vừa rồi khi chiến đấu với Quỷ Diệt Vương, hắn tự nhiên chú ý tới sự thay đổi bên ngoài. Tia sáng đầu tiên mang lại cho hắn cảm giác vô cùng quen thuộc. Đó là hơi thở của thần linh, thần minh tự liệt 003 Xích Thiên Sứ Mễ Ca Lạc. Điều khiến anh ta thực sự cảm thấy kinh ngạc là đôi mắt uy nghiêm thu hút tâm hồn kia. Còn có con ngũ trảo kim long rơi xuống, anh chưa từng thấy, cũng chưa từng nghe nói. Ở nhà Lâm Thất Diệp, Dương Tiến ông chủ chó đen nhỏ đứng trên ban công chăm chú nhìn. Ngũ trảo kim long là thần minh chưa được ghi chép sao? Rắc rối đến rồi. Tiểu Hắc, ngươi cảm nhận được chưa? Ý chí không thuộc về giới này, không biết là tốt hay xấu đây.
Triệu Không Thành gần nhất đã sững sờ tại chỗ. Đại não xuất hiện tình trạng treo máy tạm thời. Tuy rằng hắn là thủ dạ nhân, bản thân không có cấm kỵ. Đối mặt với khí tức của hai vị thần, Triệu Không Thành không chạy, đã là ý chí kiên định của anh ta. Là cái gì? Thân hình Triệu Không Thành khỏe mạnh, chẳng mấy chốc đã đến địa điểm xảy ra sự việc. Hai thiếu niên ngồi đối diện nhau, mệt mỏi có thể thấy bằng mắt thường. Sau đó Triệu Không Thành tìm một vị trí tọa hạ vừa ngồi xuống liền mở miệng nói: con quái vật này là các người rước phải không? Đôi mắt của Triệu Không Thành tỏa sáng. Đại diện thần minh 10 năm không xuất hiện, hôm nay lại xuất hiện cùng lúc hai người. Nếu có thể lừa gạt được hai người bọn họ, ấy chít, nếu chiêu mộ được đội thủ dạ nhân 136 thì sẽ nở mày nở mặt biết bao. Này thiếu niên, ta thấy ngươi có tư chất phi phàm, sao không đi cùng ta, trở thành anh hùng cứu thế như thế nào? Ta từ chối. Anh ngờ lời này vừa nói ra đã bị Lâm Thất Diệp từ chối. Không đúng rồi, học sinh ở độ tuổi này không phải đều mắc bẫy này sao? Sao ngươi không theo kịch bản vậy? Tại sao dễ chết vậy? Triệu Không Thành bất đắc dĩ, đành phải chuyển mục tiêu sang thành 13 trước. Còn cậu thì sao? Cậu muốn cùng tôi trở thành siêu anh hùng cứu thế giới giống như trong phim không? Được chứ? Triệu Không Thành ngạc nhiên với bài học từ Lâm Thất Dạ. Anh còn tưởng thành 13 cũng sẽ từ chối theo, lại dễ dàng đồng ý như vậy. Tuyệt quá. Này cậu bé, cậu giống Tuyết Nhân nhỉ? Nói được một nửa, Lâm Thất Diệp đã biến mất tại chỗ. Thôi được, bây giờ tôi đưa cậu về căn cứ. Này cậu em, năm nay cậu bao nhiêu tuổi rồi? Cậu đoán xem, tôi tên là Triệu Không Thành. Cậu tên gì? Thành, 13 tuổi, nhà cậu ở đâu? Phố phiên đấu, khu phiên đấu Hòa Viên, đơn nguyên 2, phòng 1001. Dọc đường Triệu Không Thành cứ nói mãi không ngừng. Đúng rồi, giờ đã muộn thế này, muốn gọi điện cho cha mẹ anh để báo một tiếng không? Kẻo họ lo lắng. Em không còn người thân nữa. Không khí đột nhiên trở nên yên lặng. Triệu Không Thành nhận ra mình đã nói sai lời. Trên mặt xuất hiện vẻ hoảng loạn trong thoáng chốc. Xin lỗi. Đã quen rồi. Các em bé thích xem video hoạt hình trình 13. Hãy nhớ like, bình luận, theo dõi và chia sẻ cho những bạn không thích xem nhé. Tôi xuyên Việt vào Trảm Thần Thành, trở thành bạn cùng lớp với Lâm Thất Dạ. Để Triệu Không Thành không chém ra nhát kiếm rất ngầu đó, tôi trực tiếp biến đế hoàng khôi giáp thành Lâm giới đại lý nhân. Mà tôi chỉ cần liên tục tuần nghĩa thần binh thì có thể liên tục trở nên mạnh hơn. Đã cấm khu chính cục ở, vậy thì ở Phong Ma Thiếp Lý quán ăn ở luôn. Cậu vừa nãy không phải nói tuyệt đỉnh sao? Tuyệt đỉnh, đế hoàng khôi giáp hợp thể, giáp trụ hợp thể. Đội trưởng đâu? Tôi mang cho anh ấy một bảo bối tốt. Đội trưởng đang truy sát Quỷ Diệt Vương, vẫn chưa về. Ngay lập tức, đồng tử của Ngô Tương Nam đột nhiên co lại, cảm nhận được khí tức đặc biệt trên người Trình Thập Tam. Anh ta từng thâm nhập Cao Thiên Nguyên, chứng kiến chân diện mục của Tu Tá Chi Nam, rất nhạy cảm với khí tức thần minh. Vị này là... Ngô Tương Nam trong lòng đã có chút đoán ra, nhưng anh vẫn lịch sự hỏi. Trình Thập Tam tiến lên một bước, lịch sự đưa tay ra. Chào anh, tôi tên là Trình Thập Tam. Ngô Tương Nam cũng là người từng trải, ngay cả thần minh bản tôn anh cũng đã gặp, đừng nói là đại diện thần minh. Ngô Tương Nam, phó đội trưởng đội 136 thủ dạ nhân thành phố Thương Nam, rất hân hạnh được gặp. Trong lúc hai người trò chuyện, Ngô Tương Nam liên tục ném ánh mắt dò hỏi về phía Triệu Không Thành. Triệu Không Thành hiểu ngay lập tức, khoác vai Trình Thập Tam. Vừa rồi không phải xuất hiện hai luồng ánh sáng vàng cấm khu sao? Anh ấy chính là một trong số đó. Ngô Tương Nam lộ vẻ ngỡ ngàng. Anh chính là thần minh số 003, đại diện của Thánh Thiên Sứ Mễ Ca Lạp. Không phải. Trình Thập Tam trực tiếp phủ nhận. Hồng Anh Tư, Tiểu Nam, Lãnh Hiên, Ôn Kỳ Mặc, Triệu Không Thành đều giật mình. Trong tâm trí bất giác hiện lên đôi mắt màu vàng kim kia, cùng với con rồng vàng 5 móng từ trên trời giáng xuống. Vậy ngươi là đại diện của vị thần linh nào? Ta là người triệu hồi đế hoàng khôi giáp. Đại diện minh giới thiên đạo sao? 5 người đều đầy dấu chấm hỏi. Đế hoàng khải giáp là gì vậy? Minh giới thiên đạo lại là gì? Bất đắc dĩ mọi người nhìn về phía Ngô Tương Nam. Ngoài đội trưởng Trần Mục Dã ra, cứ độ Ngô Tương Nam có thâm niên lâu nhất, kiến thức rộng nhất. Đón ánh mắt mong đợi của mọi người. Không phải tôi không muốn trả lời câu hỏi, mà là tôi cũng không biết. Ồ, khá náo nhiệt đấy. Thảo luận về chuyện gì vậy? Vị tiểu huynh đệ này, đội trưởng, anh về đúng lúc lắm. Anh có từng nghe nói về đế hoàng khải giáp chưa? Minh giới thiên đạo trầm mặc cũng há hốc mồm. Im lặng một lúc lâu, nghi hoặc lên tiếng. Đế hoàng khải giáp triệu hồi người đại diện minh giới thiên đạo. Đây là vị thần nào vậy? Kẻ mạnh nhất của quang minh vũ trụ, chúa tể của minh giới, đế hoàng khôi giáp. Lời nói vừa dứt, cả hòa bình sự vụ sở đều yên lặng. Có thể nghe thấy tiếng kim rơi, mọi người kinh ngạc nuốt nước bọt. Ánh mắt nhìn về phía Trình Thập Tam đều trở nên rất kỳ lạ. Quang minh vũ trụ ư? Nhìn từ uy thế vừa rồi, Trần Mộc Gia có thể khẳng định thần linh đứng sau thiếu niên này tuyệt đối không đơn giản. Cậu có thể nói cho chúng tôi biết thầy ban cho cậu năng lực thần hư gì không? Cậu yên tâm, chúng tôi sẽ tuyệt đối giữ bí mật thông tin của cậu. Tôi có thể triệu hồi đế hoàng khôi giáp. Hồng Anh và Ôn Kỳ Mặc đều tò mò hỏi. Gần như cùng lúc mở miệng. Đế hoàng khôi giáp trông như thế nào? Đừng ngắt lời, ngài ấy giao cho cậu cấm khu. Ngài muốn bạn làm gì? Nói đến vấn đề này, Trình Thập Tam không khỏi nhớ lại cảnh tượng lần đầu gặp bản tôn đế hoàng. Hãy đi bảo vệ người mà bạn muốn bảo vệ. Ngài để tôi đi làm việc tôi muốn làm, bảo vệ người tôi muốn bảo vệ. Mọi người đều sửng sốt.
Đại diện thần minh đều tự do như vậy sao? Chào mừng gia nhập tiểu đội 136 thủ dạ nhân. Tôi sẽ nộp đơn xin gia nhập của cậu lên cấp trên. Đúng rồi, thành viên tạm thời không bảo ăn ở. Trinh Thập Tam có thể ở nhà tôi. Trinh Thập Tam nhìn Hồng Anh đầy hy vọng. Được không? Được chứ, em trai Thập Tam yên tâm. Sau này chị sẽ bảo vệ em. Cảm ơn chị Hồng Anh. Nghe tiếng gọi chị này, Hồng Anh xúc động vỗ vai Trình Thập Tam. He he, đúng rồi đấy. Hồng Anh, vì cô đã quyết định đưa Trình Thập Tam về thì hãy trông chừng cậu ấy cho tốt, đừng để cậu ấy gặp chuyện. Không vấn đề gì. Hồng Anh và Tư Tiểu Nam đơn giản dọn dẹp tầng 2 một chút, còn chu đáo chuẩn bị sẵn đồ dùng vệ sinh cá nhân. Chúc ngủ ngon. Khi ba cánh cửa phòng đóng lại, phòng khách trở nên yên tĩnh. Trình Thập Tam ngồi trên giường, nhắm chặt hai mắt, một lần nữa bước vào không gian tiềm thức. Tiền bối. Trình Thập Tam hành lễ với Thần Sơn lão giả. Tiếp theo ta sẽ dạy ngươi một môn quyền pháp. Nam quyền còn gọi là quyền pháp phương Nam, chủ yếu chú trọng vào sự biến hóa đa dạng của thủ pháp. Sức quyền nhanh, hạ bàn vững chắc là tên gọi chung của tất cả các môn quyền lưu hành ở phương Nam. Đã chưa rồi. Tiểu Nam, chúng ta có nên gọi Trình Thập Tam dậy không? Nhìn bộ dạng này của cậu ấy cũng không giống đang ngủ, cảm giác như đang ở trong một trạng thái đặc biệt nào đó. Có vẻ như đang tu luyện. Tu luyện? Cậu ấy không phải vừa mới trở thành đại lý thần bí sao? Sao lại biết tu luyện rồi? Hồng Anh tỷ, Tiểu Nam tỷ, sao các chị lại ở đây? Ha, cậu cũng không nhìn xem bây giờ là mấy giờ rồi. Mặt trời đã chiếu vào mông rồi. Nếu không lo lắng cho cậu gặp chuyện, cậu nghĩ tôi sẽ đến phòng nam sinh sao? Đã tỉnh rồi thì đi với bọn tôi thôi. Trinh 13 rửa mặt sơ qua, rồi đi cùng hai người này đến văn phòng hòa bình. Hôm nay chủ yếu nói với cậu về cấm hư và kiến thức cơ bản về cảnh giới. Cảnh giới của con người và sinh vật thần bí chia thành 6 cảnh giới lớn: trảm chi, xiên, hải, vô lượng, cơ lăng. Cấm hư được sắp xếp thành bảng xếp hạng theo mức độ nguy hiểm khác nhau, được sắp xếp thành danh sách tuần tự, giống như mã hiệu quả thần minh, bắt đầu xếp hạng từ 001, càng về trước càng nguy hiểm. Sau khi giới thiệu đơn giản, Trình 13 nhìn về phía Ôn Kỳ Mặc. Tôi có thể đấu với anh một trận được không? Ôn Kỳ Mặc sửng sốt, nước vừa uống vào đã phun ra hết. Con tưởng mình nghe nhầm. Cậu nói gì cơ? Tôi muốn đấu với anh một trận. Người trẻ muốn tiến bộ là chuyện tốt. Sao lại vội vàng như vậy? Vậy Kỳ Mặc, anh hãy luyện tập với cậu ta đi. Được thôi. Đến đây, cậu có muốn chọn vũ khí không? Không cần đâu. Trình Thập Tam và Thần Sơn lão già học tập chính là quyền pháp. Đối với anh ấy mà nói, nhưng vũ khí này lại có phần vướng víu. Ôn Kỳ Mặc cũng không chọn vũ khí. Tay không đứng trước mặt Trình Thập Tam với tư thế đẹp. Nói trước là không được dùng cận xạ. Tiểu Nam, cậu nghĩ Trình Thập Tam có thể chống đỡ được mấy hiệp? Khó nói lắm, Trình Thập Tam dù sao cũng là đại diện của thần minh. Năng lực tự thân của thần minh chắc chắn không chỉ có giác trụ. Điều này đúng là... Nhưng Kỳ Mặc xét gì cũng là cao thủ chỉ cảnh. Trình Thập Tam dù là đại diện của thần minh, so với thực chiến chắc cũng kém hơn một chút nhỉ. Vô Tương Nam khoanh tay trước ngực, trong mắt lóe lên vẻ kinh ngạc. Kỳ Mặc thua lớn rồi, em là sẽ thua. Chỉ vài chữ ngắn gọn, lập tức thu hút sự chú ý của hai người. Không thể nào, Trình Thập Tam, cậu ta vẫn chỉ là tân binh thôi mà. Trình 13, trước đây cậu có luyện tập hay học qua một chút không? Trận chiến kết thúc, cả sân im phăng phắc. Ôn Kỳ Mặc nhìn như thể đang nhìn một con quái vật. Ngô Tương Nam, Tư Tiểu Nam, ba người Hồng Anh đều ngơ ngác. Lực đạo này, tốc độ phản ứng này, sức bùng nổ này. Cậu nói với tôi đây là người mới. Chẳng lẽ đây không phải là một siêu tân thủ chân chính? Các em bé thích xem video hoạt hình của Trình 13, nhớ like, bình luận, theo dõi và chia sẻ cho những bạn không thích xem nhé. Tôi xuyên Việt Trảm Thần Thành Lâm Thất Dạ. Bạn cùng lớp, để không để Triệu Không Thành đi già nhát kiếm rất đẹp trai kia, tôi trực tiếp cạo chọc đầu anh ta. Khải Giáp trở thành người đại diện của lâm giới, còn tôi chỉ cần liên tục tuân theo thần minh thì có thể liên tục trở nên mạnh mẽ. Vì cấm khu đã chính thức ngậm miệng. Vậy thì Phong Ma Thiên Lý quán ăn ở, anh vừa nói là tối thượng cơ mà. Đế hoàng Khải Giáp luôn tối thượng. Khải Giáp chiếu ảnh. Rất xin lỗi, nữ thần may mắn hôm nay có vẻ không đứng về phía anh. Trong tình huống không có cấm khu, chỉ dựa vào sức mạnh thân thể cũng có thể đè bẹp Tề Mạc. Điều này bình thường sao? Tiểu Nam, cậu dẫn Trình Thập Tam đi xử lý hồ sơ học tập của cậu ta. Tài liệu tôi đã chuẩn bị xong rồi. Ồ, được. Lão Triệu, anh đang làm gì ở đây vậy? Nhìn thấy hai người đến, Triệu Không Thành đứng dậy, mặt đầy vẻ bất đắc dĩ, vốn định đến trường Trạm Xích Thiên Sứ, người đại diện của Mễ Ca Lạc. Không ngờ tên nhóc này cả ngày không xuất hiện. Thực ra anh có thể đến nhà tìm cậu ta. Triệu Không Thành ngạc nhiên. Ô, hình như là vậy ha. Đầu óc cậu thật linh hoạt. Nhìn theo bóng Triệu Không Thành rời khỏi thành phố, Tam Tinh có chút cảm khái khó hiểu. Triệu Không Thành với thân phận phàm nhân gia nhập thủ dạ nhân, bao nhiêu năm qua tận tụy vì mọi người báo tâm giả, không thể để họ chịu gió tuyết. Mã số 176 cấm khu quỷ diệt vong. Với thực lực hiện tại của tôi, việc lớn không thể thay đổi, chuyện nhỏ này có thể vận hành một chút. Tư Tiểu Nam chỉ đơn giản trao đổi vài câu với hiệu trưởng. Việc chuyển trường đã nhanh chóng hoàn tất. Đi đến chỗ rẽ,
Tương Tiểu Nam đột nhiên hỏi một câu, có muốn đi từ biệt bạn học không? Thôi. Trình Thập Tam, đúng là cậu. Sau khi nhìn rõ khuôn mặt, Tưởng Thiến không kìm được nữa, 3 bước nhảy thành 2 bước chạy tới, nắm lấy cánh tay Trình Thập Tam. Xin lỗi. Tôi hoàn toàn không có dũng khí đối mặt với con quái vật mặt quỷ đó, chỉ biết chạy trốn. Cả ngày hôm nay anh và Lâm Thất Dạ đều không đến, tôi còn tưởng các anh đã như vậy rồi. Tưởng Thiến ôm ấp tâm trạng hối lỗi, tự trách mình đã trải qua một ngày. Không ngờ Trình Thập Tam lại không chết. Tưởng Thiến dường như nghĩ đến điều gì đó, mặt đầy hy vọng hỏi, vậy Lâm Thất Diệp còn sống sao? Tưởng Thiến nắm chặt lấy cánh tay của Trình Thập Tam, lực siết tăng thêm vài phần, cơ thể cô run rẩy không ngừng. Cảm ơn anh. Nếu không có Trình Thập Tam và Lâm Thất Diệp, anh ấy chắc đã chết trong miệng con quái vật từ lâu rồi. Đối mặt với Tưởng Thiến đang khóc nức nở, Trình Thập Tam nhẹ nhàng vỗ vai cô ấy để an ủi. Mọi người đều không sao cả, yên tâm đi, sống là tốt rồi. Thập Tam, đây là em chuyển trường à? Vậy em còn quay lại không? Em còn chưa kịp cảm ơn anh. Nhìn ánh mắt chân thành của Tưởng Thiến, Trình Thập Tam ngay thẳng. Giây phút này anh như hiểu được tâm trạng của Trầm Mặc. Cả thành phố Thương Nam đều là kỳ tích do phàm trần thần vực kiến tạo. Một giấc mộng Nam Kha kéo dài 10 năm, nhưng phép màu rồi cũng sẽ có ngày biến mất. Hẹn gặp lại. Tiền bối, đây là cột vàng đột nhiên xuất hiện trước mắt, khiến Trình Thập Tam không hiểu. Cột vàng này đại diện cho mức độ nắm giữ đế hoàng khải giáp của ngươi, cường độ dị năng và nhiều biểu hiện khác. Đế hoàng khải giáp, tiến độ nắm giữ đế hoàng khải giáp 5%, tinh thần lực em, cường độ dị năng trảm kình em, biểu hiện chiến đấu D. Sau khi biến thân, biểu hiện chiến đấu có thể tăng lên C. Con đường trở nên mạnh mẽ còn xa vời và gian nan, nhưng bây giờ tôi còn có việc quan trọng hơn phải làm. Tuy Quỷ Diệt Vương là sinh vật thần thoại của xuyên cảnh, nhưng đã bị Trần Mộc Gia đánh trọng thương, tổn thương đến tận nguồn gốc. Với thực lực hiện tại của Trình 13, đối phó với hắn là đủ rồi. Lúc này bầu trời như bị mực tàn phá bừa bãi, u ám đến mức khiến người ta hơi ngột ngạt. Tia chớp trần trụi xé toang bầu trời, tiếng sấm đinh tai nhức óc vang lên ầm ầm. Trình 13 che một chiếc ông giấy dầu đỏ thẫm, thong thả bước đi trong mưa. Quỷ Diệt Vương đến rồi à? Quỷ Diệt Vương thực sự ở bên này sao? 10 phút trước, đội tìm kiếm đã phát hiện ra dấu vết của Quỷ Diệt Vương. Xét theo quỹ đạo hành động của hắn, rất có thể là khu phố cổ hoặc trung tâm thành phố. Chỉ có 2 địa điểm đích đến sao? Đúng vậy, lượng người qua lại ở trung tâm thành phố rất đông, khó sơ tán đám đông. Một khi Quỷ Diệt Vương xuất hiện ở trung tâm thành phố, thương vong và ảnh hưởng sẽ không thể kiểm soát. Khi cần thiết hãy mở căn hộ vô giới để nhốt Quỷ Diệt Vương lại, đã rõ. Ngay khi Triệu Không Thành đưa tay chuẩn bị gõ cửa, một bên vang lên tiếng khóc. Cho dù bây giờ là ngày mưa, vẫn có thể ngửi thấy mùi hôi thối khó tả. Triệu Không Thành cứng đờ quay đầu lại. Anh ta rất rõ điều này có ý nghĩa gì. Báo cáo thủ dạ nhân Triệu Không Thành phát hiện quỷ diệt vong ở khu nhà cũ. Vào thời khắc nguy hiểm này, giọng nói của Triệu Không Thành lại rất bình tĩnh. Bộ đàm vang lên, lời nói lo lắng của Ngô Tương Nam truyền đến. Lão Triệu, 10 phút, Hồng Anh và họ nhiều nhất 10 phút sẽ đến. Mở ra vô giới không vực, khốn trụ hắn 10 phút. Tương Nam, tác dụng của vô giới không vực, cậu hẳn phải rõ hơn tôi. Không thể khốn trụ lão Triệu 10 phút. Cậu đừng kích động, chúng ta thủ dạ nhân không phải thần, không thể ngăn chặn tất cả thương vong. Không thể vì quỷ diện nhân bị trọng thương mà mất đi một thành viên cốt lõi. Lúc này Triệu Không Thành đã không nghe lọt tai. Cánh tay dữ tợn khủng khiếp thò ra, con quái vật nhảy ra từ đó, thân hình lớn gấp nhiều lần quỷ diện nhân. Triệu Không Thành đặc biệt bình tĩnh, từ từ cắn vào ngón tay, nhẹ nhàng quệt lên bảng thông báo. Tương Nam, ngươi còn nhớ lời thề đã lập trước đây không? Nếu đen tối ập đến, ta nhất định sẽ đứng trước muôn người. Lần này phía sau anh ấy không có muôn người, chỉ có cả thế giới của một đứa trẻ. Tấm màn đen từ từ mở ra, bao trùm toàn bộ không gian vô giới xung quanh. Thật là xui xẻo. Đối diện Triệu Không Thành, quỷ diện nhân như một ác quỷ trong mưa, chỉ đứng đó thôi đã tràn ngập áp lực. Lưỡi dao màu xanh nhạt vạch qua màn mưa, phát ra tiếng rung nhẹ, dường như đang tuyên chiến. Tiếng kim loại va chạm vang vọng khắp ngũ trảo, lưỡi dao chém xuống, tóe ra từng tia lửa chói mắt. Các người cuối cùng cũng đến rồi, nếu không bộ xương già này của ta đã phải giao đãi ở đây rồi. Lời nói chưa dứt, biểu cảm trên mặt Triệu Không Thành đông cứng lại vì kinh hãi. Trình 13, sao cậu lại ở đây? Cậu vào đây bằng cách nào? Lão Triệu, trông ông có vẻ hơi thảm hại đấy, mau rời khỏi đây đi. Thực lực của quỷ diện vương không phải hạng quỷ diện nhân có thể so sánh được đâu. Ông không đánh lại nơi này đâu, cứ để tôi lo việc này. Đế hoàng khải giáp hợp thể, khải giáp hợp nhất. Rất tiếc, có vẻ như nữ thần may mắn hôm nay không đứng về phía anh rồi.
Các bé yêu thích video hoạt hình Trình 13, nhớ like và bình luận nhé. Theo dõi và chia sẻ cho bạn bè không thích xem nữa nhé.